Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm một video clip về test sĩ quan nữ bá tước gai để xem liệu rằng là cô nàng này đi cặp với ai là tốt nhất. Ok. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ thực hiện test hai bài, một bài là liên quan đến tấn công ở trên chiến trường và một bài là liên quan đến khả năng phòng thủ. Và tất cả các bài test thì mình sẽ tháo hết đồ đạc của các chiếc xe tăng và tháo hết tất cả các loại búp từ búp phe nhá, để cho chiếc xe tăng nó thuần cơ bản nhất và anh em sẽ có cái điều kiện khách quan và công bằng nhất có thể. Ok. Bài đầu tiên thì mình sẽ test về khả năng tấn công của chiến binh thiết giáp và nữ bá tước gai. Thì xét về mặt tấn công thì chiếc xe tăng của mình nó sẽ chết trước. Và mình mong muốn xem là với 3 cái cặp test khác nhau thì cặp sĩ quan nào sẽ tiêu diệt được xe tăng của mình sớm nhất có thể. Bởi vì tiêu diệt càng sớm thì chứng tỏ xe tăng đó có khả năng tấn công mạnh mẽ. Và cùng một chiếc xe tăng thì cái ảnh hưởng của nó sẽ đến từ các sĩ quan là chính. Và chúng ta sẽ cùng soi skill sĩ quan sau khi có chiến báo. Ok. Và đây là chiến báo của mình. Mình cần phải mất 1 phút 43 giây thì Bang Bang mới tiêu diệt toàn bộ đơn vị lính của mình. Và mình ăn được 12 lính của Bang Bang, trong đó là các phần sát thương anh em có thể theo dõi. Và phần thứ hai là chiến báo từ Bang Bang cung cấp nhé. Cặp sĩ quan thứ hai mình muốn kiểm tra đấy là Spanner cộng với lại nữ bá tước gai để xem liệu rằng cặp này hoạt động có hiệu quả hơn so với cái cặp trước hay không. Ok. Rồi, vậy là chúng ta cũng đã có chiến báo. Mình cần 1 phút 34 giây để sống sót, còn chiến báo trước là 1 phút 43 giây. Vậy là cặp Spanner nó sẽ có sức tấn công cao hơn so với cặp chiến binh thiết giáp. Và chúng ta có thể để ý đến cái phần sát thương đơn vị gây ra và sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra cho xe tăng của mình. Ở trường hợp thứ hai có Spanner mình không thể tiêu diệt được một đơn vị lính nào của Bang Bang cả. Và trường hợp đầu tiên thì lắp chiến binh thiết giáp mình ăn được 12 lính. Anh em lưu ý trong trường hợp này nhé. Và đây là phần chiến báo từ phía của Bang Bang. Mất 1 phút 44 giây để tiêu diệt toàn bộ xe tăng của mình. Và trong đó thì anh ta gây ra cái phần sát thương là 78,2 triệu. Và như vậy chúng ta có thể so sánh với cái chiến báo trước là cặp sĩ quan Spanner cho sức tấn công cao hơn. Ok. Bài test thứ ba là mình sẽ test về Spanner cộng với chiến binh thiết giáp để xem rằng liệu cái cặp sĩ quan này có ăn đứt hai cái cặp sĩ quan trước hay không. Nghiêng về cái khả năng tấn công, anh em lưu ý nhé. Đó. Khi test về khả năng tấn công thì chúng ta sẽ phải đo về thời gian tiêu diệt đơn vị lính của kẻ thù. Và điều này chúng ta sẽ cần phải lấy chiến báo từ phía của Bang Bang cũng như so sánh về thời gian ở trong chiến báo của mình. Ok. Nhìn vào chiến báo chúng ta sẽ thấy mình cần phải mất 1 phút 35 giây tương ứng với cái trường hợp trước thôi. Và tổng lượng đam sĩ quan gây ra cũng như là sát thương đơn vị gây ra nó cũng xem nhau. Vậy là cái cặp về Spanner cộng với nữ bá tước gai cũng bằng với cái cặp là Spanner cộng với chiến binh thiết giáp. Hai cái cặp này cho khả năng tấn công như nhau nhỉ. Phần thứ hai mình sẽ test về khả năng phòng thủ của nữ bá tước gai. Ở đây thì đầu tiên chúng ta sẽ test về chiến binh thiết giáp cộng với nữ bá tước gai. Khi test về khả năng phòng thủ thì chúng ta sẽ cần phải test về mặt thời gian chống chịu lâu nhất ở trên chiến trường. Và dĩ nhiên để test về khả năng phòng thủ thì mình sẽ mời Bang Bang sử dụng một đơn vị xe tăng yếu hơn đơn vị xe tăng của mình, để mục tiêu rằng là mình đo về thời gian cũng như khả năng về búp máu hoặc là búp giáp hoặc là kháng sát thương của các đơn vị sĩ quan khi triển khai lên cùng vào một chiếc xe tăng. Thì trong cả 3 bài test chúng ta sẽ so sánh được cặp sĩ quan nào cho khả năng chống chịu được mạnh mẽ hơn. Ok.
Rồi, chiến báo đã có và mình cần 1 phút 30 giây để tiêu diệt các đơn vị xe tăng của Bang Bang. Và đây là chiến báo của phía Bang Bang nhé. Đây là cặp sĩ quan chiến binh thiết giáp và nữ bá tước gai cho khả năng hấp thụ sát thương là 35 triệu. Ok. Tiếp theo là kiểm thử về khả năng chống chịu của cặp Spanner và nữ bá tước gai, xem rằng liệu Spanner có thể đem lại cái sự sống sót lâu hơn ở trên chiến trường so với chiến binh thiết giáp hay không. Thì chúng ta sẽ cùng chờ đến cái phần thông báo về chiến báo của cả hai phía, mình và phía của Bang Bang anh em nhé. Và đây là chiến báo ở phía mình vẫn cần 1 phút 31 giây xem so với chiến báo trước để tiêu diệt 102 đơn vị lính của Bang Bang. Và đây là chiến báo phía Bang Bang, chúng ta có thể thấy lượng hấp thụ sát thương lớn hơn rất nhiều so với chiến binh thiết giáp. Ở đây cụ thể là 46,6 triệu anh em nhé. Đấy, còn đây là chiến báo của chiến binh thiết giáp, chúng ta thấy có sự chênh lệch rất lớn. Phần thứ ba là chúng ta sẽ kiểm thử khả năng chống chịu của cặp Spanner và chiến binh thiết giáp, xem liệu rằng cái cặp này nó có hơn so với hai cái cặp trước hay không, để chúng ta sẽ cùng có một cái so sánh cụ thể anh em nhé. Và đây là chiến báo ở phía mình, anh em thấy nó cũng có một sự khác biệt rất lớn. Mình cần phải mất 1 phút 46 giây để tiêu diệt được cái cặp sĩ quan Spanner cộng với chiến binh thiết giáp. Và đây là chiến báo phía Bang Bang, chúng ta cũng có thể thấy sự khác biệt rất lớn liên quan đến lượng sát thương hấp thụ vào của cái cặp này, nó cao hơn. Tiếp theo là mình sẽ test về khả năng phòng thủ căn cứ của hai sĩ quan chiến binh thiết giáp và nữ bá tước gai. Trong trường hợp đầu tiên anh em có thể nhìn thấy là mình chỉ triển khai nữ chiến binh thiết giáp vào trong xe tăng và xe tăng không huấn luyện để xem liệu nó có tác động đến hay không. Và tất cả các bài test thì mình đều test dựa trên cái 3 quả đạn pháo của Antonia Shevchenko là dừng. Và đây là chiến báo phía Bang Bang, anh em hãy để ý đến sát thương của pháo binh và Antonia Shevchenko. Tiếp theo là cô nàng nữ bá tước gai, và giống như trong tình huống vừa rồi mình chỉ triển khai sĩ quan và không huấn luyện đơn vị xe tăng để xem liệu rằng cái bộ kỹ năng của cô nó có hoạt động trong cái tình huống này hay không, và nếu như nó có hoạt động thì nó sẽ có hiệu quả như thế nào. Và anh em có thể thấy ở đây là 3 quả đạn pháo của Antonia Shevchenko đã được tung ra, nhưng không thấy có bất kỳ một hiệu ứng nào liên quan đến kỹ năng của nữ bá tước gai cả. Như vậy là trong tình huống này là tất cả các kỹ năng nó sẽ không hoạt động khi không có đơn vị xe tăng nào cả anh em nhé. Và phần chiến báo phía Bang Bang cung cấp cũng cho thấy là không có sự thay đổi nào giữa việc thay đổi cặp sĩ quan này cả. Và bây giờ tôi sẽ kiểm thử cái trường hợp đưa nữ bá tước gai vào một đơn vị xe tăng rất yếu để xem liệu rằng cái bộ kỹ năng của cô hoạt động như thế nào. Cụ thể ở đây mình triển khai một đơn vị pháo chống tăng 7.0 và level 1. Với cái lượng độ bền của nó rất thấp thì mình đang muốn kiểm tra cái hệ số sát thương, hệ số tạo khiên của sĩ quan nó có ảnh hưởng như thế nào bởi các đơn vị. Và chúng ta hãy để ý đến cái vạch màu xanh chính là vạch khiên của sĩ quan nữ bá tước gai khi mà tiến hành phòng thủ căn cứ nhé. Và phần chiến báo cho thấy là nó đã có sự khác biệt lớn so với hai cái trường hợp test vừa rồi. Chúng ta có thể để ý đến cái sát thương của đơn vị và sát thương kỹ năng sĩ quan. Ok. Rồi phần tiếp theo của video clip là tôi sẽ triển khai cô nàng này vào một đơn vị xe tăng mạnh nhất của tôi. Ở đây là một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự do ở cấp độ 9.1. So với cái đơn vị xe diệt tăng 7.0 và level 1 thì cái con xe tăng này nó đang ở level 200, để xem liệu rằng là cái hệ số sát thương, cái hệ số ski khiên của cô nàng nó có ảnh hưởng như thế nào bởi đến độ bền của chiếc xe tăng. Và anh em có thể nhìn thấy cái vạch màu xanh xuất hiện khi mà cô nàng này bung kỹ năng nhé. Và bây giờ anh em có thể nhìn thấy là không có bất kỳ một sát thương kỹ năng nào đến từ Antonia Shevchenko. Điều này có thể
diễn giải được, bởi vì là khi cô làng tung cái quả đạn pháo của mình vào trong base của tôi thì lúc đó là lúc mà nữ bá tước gai đã bật khiên và toàn bộ những cái phần sát thương của Antonia Shevchenko không gây bất kỳ một sát thương nào cho căn cứ của tôi cả. Rồi, tương tự như vậy thì tôi sẽ kiểm tra khả năng phòng thủ của cô nàng chiến binh thiết giáp, xem liệu rằng cái khiên của cô nó có tác động như thế nào đối với căn cứ của tôi trước các quả đạn pháo của Antonia Shevchenko. Ok. Và đây là chiến báo, anh em có thể nhìn thấy căn cứ của tôi nhận được nhiều sát thương hơn so với cặp trước. Và đây là chiến báo từ phía bang bang cung cấp. Và phần tiếp theo của clip là tôi sẽ kiểm thử khả năng phòng thủ của cả hai cô nàng khi được triển khai trên một đơn vị xe tăng, là cô nàng nữ bá tước gai và chiến binh thiết giáp, xem liệu rằng là cả hai cái bộ kỹ năng của cô nàng này nó hỗ trợ cho quá trình phòng thủ căn cứ của tôi như thế nào trước 3 quả đạn pháo của Antonia Shevchenko. Và chúng ta có thể để ý đến cái vạch màu xanh xuất hiện trước và sau khi mỗi lần phát nộ skill kỹ năng nhé. Đó chính là cái sự khác biệt rất lớn đến từ hai sĩ quan chiến binh thiết giáp và nữ bá tước gai, hỗ trợ cho quá trình phòng thủ căn cứ của chúng ta. Ok. Và đây là chiến báo từ phía bang bang cung cấp cho tôi, không có bất cứ một sát thương kỹ năng sĩ quan nào của Antonia được gây ra. Đồng thời cái lượng sát thương đơn vị gây ra cho căn cứ của tôi cũng rất thấp. Và đây là bài test lần thứ 2 trong kịch bản tương tự để mình kiểm chứng lại xem liệu rằng lần trước nó có sai sót gì không, và lần 2 mình kiểm tra thì nó có sự thay đổi gì không. Và toàn bộ những cái phần nộ skill kỹ năng sĩ quan của hai sĩ quan này chúng ta vẫn có thể theo dõi được thông qua cái vạch màu xanh. Và thậm chí cái skill nộ của Antonia Shevchenko cũng không thể nào đốt cháy được toàn bộ cái phần vạch màu xanh từ khiên của hai cô nàng này như bạn có thể thấy ở đây. Và đây là chiến báo mà bang bang cung cấp cho tôi, hoàn toàn không có bất cứ một sát thương kỹ năng sĩ quan nào của Antonia Shevchenko. Và lượng sát thương đơn vị gây ra đã có thể cao hơn một chút so với chiến báo trước. Và phần tiếp theo của clip tôi sẽ triển khai hai cô nàng này ở hai đơn vị khác nhau để xem liệu rằng hệ số khiên đó nó có tác động đến lẫn nhau như thế nào, nó có stack không, nó có cộng dồn không, và xem hiệu quả hoạt động của nó ra sao. Và anh em vẫn cứ để ý đến cái vạch sát thương, vạch khiên màu xanh của hai sĩ quan khi mà phát lộ skill lên nhé. Và đây là chiến báo, chúng ta đã thấy có sự khác biệt rất lớn so với hai cái chiến báo trước đây và đã xuất hiện sát thương kỹ năng sĩ quan. Phần tiếp theo mình sẽ lại kiểm thử lại, trong trường hợp này là cái đơn vị SH của mình đã huấn luyện xong, và mình hy vọng xem là nó có sự khác biệt gì cho cái quá trình mà đơn vị này nó đang huấn luyện giống như chiến báo trước hay không. Và như anh em có thể nhìn thấy đây là chúng ta cũng có một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan cũng như lượng sát thương đơn vị cụ thể. Cái lượng nhiều hay ít này nó còn phụ thuộc vào cái phần khiên được bung ra khi mà Antonia Shevchenko bắn vào hay không. Và đây là bảng thống kê lại để cho anh em nhìn rõ hơn kết quả của quá trình test. Và lời khuyên của mình trong trường hợp này là hãy triển khai cô nàng này cho một đơn vị có lượng độ bền cao nhất có thể, bởi vì cái lượng độ bền của đơn vị đó có thể giúp cho căn cứ của các bạn thêm cứng cáp hơn nhờ vào chiếc khiên của cô ta. Đồng thời cần triển khai cô nàng này đi kèm với chiến binh thiết giáp trong cái quá trình phòng thủ để tăng hiệu quả của các tấm khiên. Ngoài ra trong quá trình chiến đấu trên chiến trường thì Spanner và cặp chiến binh thiết giáp sẽ cho cái lượng hiệu quả tương tự như Spanner với cô nàng nữ bá tước gai. Hai trường hợp này nó là giống nhau. Còn trường hợp nữ bá tước gai cộng với chiến binh thiết giáp sẽ là một lựa chọn thứ 3. Rồi, như vậy clip về test sĩ quan này xin phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.